Hello mọi người, lại là mình đây. Và ngày hôm nay thì mình quay trở lại với một cái chủ đề mình nghĩ là khá là khác biệt so với những cái chủ đề mà mình đã từng làm. Đó là đó là make up. Tại vì tháng 10 thì có Halloween mà mình cũng đã nhận định ngày này thì mình cho phép bản thân mình có thể là làm lố một tí, nên mình đã quyết định là mình sẽ hóa trang trong ngày hôm nay. Mình cũng không hẳn là một cái người gọi là có nhiều tip về make up, hay là cũng không phải là một cái beauty blogger để cho mọi người vừa xem video và vừa show cho mọi người những cái tip và làm đẹp. Tuy nhiên thì để cái video mình nó không có chỉ đơn giản là người nhìn mình trang điểm và hóa trang, thì mình nghĩ là video lần này nó như một cái dạng podcast để mọi người có thể là nghe giải trí. Chủ đề thì nó cũng liên quan đến chuyện make up đó, tại vì nó nói về chuyện dễ dãi và mình nghĩ là mọi người cũng đã biết là cái chủ đề nó về cái gì rồi. Đó là cái việc mà mình bị mụn. Lúc mà mình quay cái clip này thật sự là mình đang make up giữa chừng, kiểu cũng vẽ vời trên cái khuôn mặt rồi ấy. Xong mình nhận cái cuộc gọi đi tiêm, cái là mình phải đứng lên rửa mặt tẩy sạch là lớp trang điểm, xong rồi đi tiêm, xong rồi về thì được một ly trà sữa và mình lại tiếp tục ngồi để quay. Thì câu chuyện bị mụn của mình thì bắt đầu là từ năm, mình nghĩ là năm cấp 2, cỡ tầm lớp 7, lớp 8. Cái khoảng thời gian này là cái lúc mà mình mọc mụn khá là nhiều, nhưng mà hầu như nó chỉ ở trên trán thôi. Và lúc đó thì mình đang để tóc mái, thành ra kiểu mình không có cột tóc lên, không vén mái lên thì sẽ không ai biết là mình bị mụn ấy. Thế nên là lúc đó tâm trạng của mình cũng khá là bình thường. Mình cũng không có phải là kiểu so sánh mình với người khác về cái chuyện da dẻ. Nhưng mà tại vì mình bị mụn hoài mà không có hết á, thì mẹ mình cũng dẫn mình đi khám bác sĩ da liễu. Thì cái hành trình mà chữa mụn ở trên trán ấy, nó chỉ chung quy lại một từ là đau, rất là đau. Tại vì không có cái chỉ việc là đi khám này, cho thuốc này, uống thuốc này, mà còn phải là nặng mụn nữa. Mà mỗi lần nặng như vậy là mình kiểu khóc ra nước mắt luôn á. Và mình phải chữa trị, mình nghĩ là trong vòng tầm 3-4 tháng liên tục á, tuần nào mình cũng phải đi. Và mỗi lần đi như vậy thì mình tốn tầm 1-2 tiếng. Và mình rất là cảm ơn mẹ mình trong cái khoảng thời gian đấy. Tại vì mẹ mình là người dẫn mình đi và cũng chờ với mình kiểu 1-2 tiếng mỗi tuần như thế. Ông trời không phụ lòng người, thì cuối cùng cũng sau 3-4 tháng thì mình cũng đã đỡ mụn trên trán. Tuy nhiên thì lên cấp 3 thì mình bắt đầu là mụn mọc tự do hơn. Nó ở trên trán, nó ở trên má, nó có thể ở dưới cằm. Nói chung là chưa có một ngày mà mình kiểu không có một cục mụn nào trên mặt ấy. Nhưng mà tại vì nó cũng lên ít nên là thành ra mình cũng không có suy nghĩ nhiều trong những cái năm đấy khi mà mình bị mụn. Nhưng mà mãi lên đại học, và đặc biệt là mình nhớ nhất luôn là đại học năm 2, tập tháng 10, tháng 11 bắt đầu mùa đông ấy, thì bắt đầu da mình mọc khá là nhiều mụn. Và bắt đầu từ đó là cứ mỗi lần đến mùa đông làm da mặt mình kiểu bị mụn lên rất là nhiều, lan đến vùng trán, xong đến vùng má, xong rồi đến vùng cằm. Thì cái tâm lý lúc đó của mình thì cũng khá là nặng nề. Tại vì lúc đó mình nghĩ là mỗi lần mà mình nói chuyện như vậy nè, giống như là người ta họ đang nhìn trên cái nhìn những cái cục mụn của mình ấy, chứ họ không có chú trọng đến cái việc là mình đang nói cái gì. Thật ra mình cũng khá là tự ti khi mà gặp một cái người khác mà một người hoàn toàn mới, xong rồi họ nhìn mặt mình, rồi mình kiểu mình bị mụn nhiều nên mình cũng rất là ngại. Và tại vì mình bị mụn trong cái thời kỳ đó nó nhiều quá, nó rất là nghiêm trọng ấy. Từ đó nó gây cho mình một cái nỗi đau tự động, là cứ mỗi lần mà mình nghe một người khác họ nói về cái chuyện mụn, chuyện da dẻ là mình giống như là có tật giật mình vậy á. Là mình cũng kiểu bắt đầu là có phải là họ đang nói về mình hay không, họ có đang bàn tán về mình hay không, kiểu như vậy. Mặc dù là bây giờ thì trộm vía là mình cũng không có bị mọc mụn nhiều như ngày xưa nữa, nhưng mà thật ra cứ bây giờ mà mỗi lần mà người ta nói về mụn là mình kiểu xù lông nhím lên vậy á. Người ta có một cái câu mình hơi bị ngược đời một tí,
đẹp khoe xấu cha, đúng không? Nhưng mà bản thân mình là cái người mà kiểu mình có khuyết điểm gì á, nếu như mà nó không phải quá thâm kín, và nếu như không phải là nó mang tính cá nhân quá nhiều á, thì mình vẫn thể hiện ra. Giống như cái việc là mình bị mụn, mình biết là mình bị mụn, mình cũng ngại người khác nhìn cái mặt mình như thế. Nhưng mà bản thân mình lại không có muốn kiểu cha nó đi á, như đi học bình thường hay là đi với bạn bè đồ các kiểu á, thì mình ít khi trang điểm lắm. Có một cái câu nói mà mình nhớ đến bây giờ, đó là cái câu mà đã bị mụn rồi còn make up. Trong lúc mình bị mụn mình còn không make up nhiều nữa, nên là thành ra cái câu họ nói như vậy nó giống như là nó vu khống mình ý, giống như là mình đâu có làm đâu mà tại vì sao họ lại bảo mình như thế. Thì lần đầu thì mình cũng có giải thích, lần thứ hai, lần thứ ba thì mình kiểu mình mặc kệ mình bị mụn á. Tuy là mình từng bị mụn nhưng mà mình vẫn ủng hộ cái việc là mình trang điểm khi mà mình bị mụn á, tại vì trang điểm nó sẽ giúp cho một người họ tự tin hơn. Và cái việc mà khi mà trang điểm thì chỉ cần lưu ý cái việc tẩy trang sạch sẽ này, và sử dụng những cái mỹ phẩm mà nó lành tính thì nó vẫn tốt, không có vấn đề gì hết. Trong những cái năm mà đại học á thì mình cũng có thay đổi một chút gọi là về tâm lý của mình để khiến cho bản thân mình nó bớt căng thẳng hơn cho cái việc mà bị mụn cái hồi đấy. Thứ nhất là cái việc là không phải những cái sản phẩm nào nó cũng hiệu quả đối với mình. Mình cũng dùng rất là nhiều loại dược mỹ phẩm. Đương nhiên là những cái hãng đó thì đều tốt, tại vì là mình luôn phải đọc những cái review, rồi mình phải xem rất là nhiều để xem thử là cái đó nó có thật sự tốt hay không trước khi mà mình mua về mình sử dụng trên mặt mình ý. Mỗi lần mà mình dùng xong á, không có thật sự tác dụng lên cái mặt mình, và lúc đó là mình buồn khá là nhiều, mình than với bạn bè, thì mình khá là bi quan ấy, mình sẽ không bao giờ mình hết mụn được đâu. Chắc là mình phải chấp nhận cái mặt mình nó có mụn như vậy. Mình cũng là một cái đứa mà cũng chú trọng về cái vẻ bề ngoài của mình. Đương nhiên là mình không thể nào mà nhìn bản thân mình cứ như vậy. Không có chỉ riêng cái việc là mình sử dụng nhiều loại sản phẩm khác nhau trên mặt mình, mà mình còn có là sử dụng những cái phương pháp khác nhau, chuyển qua uống sữa hạt, rồi uống những cái thuốc mà mát gan này nọ. Mình uống thuốc kháng sinh, cái tác dụng phụ của thuốc kháng sinh á là cái da tay da chân của mình nó khô mà đến nỗi mà rớt máu luôn. Rồi mình một đứa mà yêu thích thịt như mình á, mình cũng từng có một lần mình quyết định là trong vòng 6 tháng đó mình không có ăn thịt, mình chỉ có ăn rau và những cái đồ mà kiểu dạng như là ăn chay á. Qua nhiều lần mà mình thử nghiệm và không có đạt hiệu quả cao á, thì mình cũng đã bớt cái kỳ vọng của mình lại. Đơn giản là mình chỉ nghĩ nếu như mà nó có tác dụng thì nó rất là tốt, còn nếu không thì mình lại đi tìm một cái sản phẩm khác mà nó phù hợp với làn da của mình hơn. Thì khi mà mình ngồi nghĩ lại thì mình cảm thấy là bản thân mình hồi kỳ đó nó thật sự là rất là kiên trì. Và mình nghĩ ai mà cũng đang có cái vấn đề về da thì họ cũng kiên trì, cũng cố gắng như vậy. Những cái câu nói mà khi họ nói ra nó mang cái tính chất là kiểu do bản thân mình nên mình bị mụn, nhưng mà không hề. Bị mụn là nó có rất là nhiều nguyên nhân khách quan, có thể là do hormone hay là do thời tiết, và cái đó thì mình không có thể nào mà mình kiểm soát được. Và điều tiếp theo mà khi mà mình bị mụn mà mình làm đó là mình san sẻ cái việc mà mình bị mụn cho mọi người. Phụ nữ mà mình cũng hiểu được là cái việc mà mụn trên da mặt con gái là nó là một cái vấn đề cũng khá là nghiêm trọng đó. Thì mình cũng lo, nhưng mà ba mình còn lo hơn cả mẹ mình nữa. Thì ba lúc nào cũng hỏi là da như thế nào rồi, đi khám bác sĩ ra sao rồi, giục mẹ mình là phải đưa mình đi gặp bác sĩ da liễu rồi mua thuốc rồi chuyển cho mình. Cảm giác mà nặng nề khi mà mình bị mụn á, cái tâm lý đó nó cũng vơi đi bớt, kiểu giống như là được an ủi rất là nhiều khi mà mình thấy được cái sự quan tâm như thế. Cũng có một cái điều mà mình làm mà mình thấy là hơi bị ngược đời, đó là cái việc mà mình không có che giấu cái việc mình bị mụn á. Thì nó cho mình một cái tâm lý rất là thoải mái, tại vì kiểu giống như là mọi người thì đã biết mình bị mụn rồi, thế nên mình không có cần phải che nữa. Thế nên là bây giờ mà mình một cái cục mụn khác nó mọc lên, nó cũng không phải là một cái vấn đề gì quá lớn, tại vì vốn dĩ là họ đã biết mình bị mụn rồi á. Tuy mình biết là cái việc mà mình bị mụn và mình không có
che đi á, thể hiện cho cái người khác là mà mình không có cái chú trọng cái việc là mình phải chăm sóc mặt mình tốt hơn. Và mình biết là sẽ có nhiều người họ nghĩ là mình đang không có quan tâm mặt mũi của mình lắm, nhưng mà mình cứ để mặt mình như vậy. Nhưng mà hoàn toàn không phải, thật sự luôn là như mình nói chị, mình thử rất là nhiều phương pháp. Vì những cái điều đó thì đương nhiên là mình cũng không cần thiết là mình phải nói ra cho người khác biết. Bản thân mình cho dù bị mụn thì cho dù là để mặt mọc ra đường thì nó cũng phải mình cũng phải gọn gàng, cũng phải phải chỉnh chu ấy. Và mỗi lần mà nếu trong những cái sự kiện mà quan trọng đi đâu đó thì đương nhiên mình vẫn phải make up rồi. Bình thường đi học hàng ngày, đi chơi với bạn bè thân, không có nhất thiết là mình phải trang điểm thôi. Mình cảm thấy là mình thoải mái khi mà như thế. Lúc mà mình bị mụn thì mình cũng có những cái câu chuyện đau lòng, nhưng mà nghĩ lại thì bây giờ là vui. Trời thì nắng, xong cái mình mang cái đồ cũng khá là nổi. Có một cái bạn đại học của mình ý, bạn ấy thấy mình, cái xong cái bạn bảo là ô, hôm nay lên tỏa nắng thế. Cái là mình chịu, ô, đang khen mình à. Thế mình rất là vui á mọi người. Khi mà mình về nhà mình soi gương, mình thấy cái mặt mình rất là đỏ ửng lên á, thì mình mới hiểu ra được vấn đề. Người ta chỉ đang kiểu nói việc mà mặt mình rất là đỏ, nó giống như là tỏa nắng thì chọc khỉ kiểu trôi một tí. Câu chuyện vui tiếp theo đó là có một cái bạn nam, thì lúc mà bạn ấy hẹn gặp mặt đi chơi á, mình cũng muốn là mình đẹp trong mắt bạn ấy á. Đó là mình cũng trang điểm lồng lộn lên rất là nhiều. Mình cái xong bạn ấy bảo là làm gì mà xanh màu đỏ như thế. Cái đợt đó là mình cũng có một cái lỗi ám ảnh nho nhỏ, đó là cái việc là khi mà mình gặp một người lạ, đặc biệt là gặp con trai á, hoàn toàn là trang điểm tự nhiên nhất có thể. Mình bị mụn là hơn 10 năm thì chưa bao giờ mà mình nghĩ có một ngày mà không có một cái cục mụn nào trên mặt mình ấy. Mình chưa bao giờ mình nghĩ đến cái ngày đó luôn á. Hiện tại trộm vía là không có lên con mụn nào á. Thật sự là mình rất là vui luôn á. Mình cũng không biết được tương lai sau này mình có bị mụn lại hay không, tại vì cơ bản cái da của mình thì nó cũng khá là nhạy cảm và cũng dễ lên mụn á. Nhưng mà mình nghĩ là lần 2, lần 3 thì tâm lý của mình nó sẽ đỡ hơn. Tại vì lần đầu mình bị mụn nặng như vậy mà mình vẫn hết được. Và mình nghĩ ai cũng sẽ đến một cái thời điểm mà sạch mụn này. Và cái việc mà mình thường làm đó là việc mình cố gắng là tìm ra được một cái phương pháp mà nó phù hợp với làn da của mình, phù hợp với cơ địa của mình. Sau lần make up này thì mình đã bị hư một cái cây kẻ lông mày thật là buồn. Và mình cũng đã trang điểm xong rồi, và đây là cái makeup look của ngày hôm nay. Video chỉ đến đây thôi, và hy vọng là mọi người có những cái phút giây thoải mái nghe câu chuyện bị mụn của mình. Gặp mọi người vào video tiếp theo. Bye bye.